ánh nắng nhẹ rải lên những mái nhà như lớp phấn mỏng. Những chiếc lá ven đường lay động theo cơn gió đầu mùa, khung cảnh yên bình đến mức chẳng ai có thể đoán được rằng sắp có một khoảnh khắc khiến cả mạng xã hội phải sôi lên. Trường mẫu giáo nơi con trai Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong theo học nằm ở ngoại ô Thượng Hải, một nơi cực kỳ kín đáo và yên tĩnh, vốn dĩ luôn được bảo vệ nghiêm ngặt khỏi truyền thông và ánh mắt tò mò. Chính vì vậy, thời điểm tan học mỗi chiều đều diễn ra rất đơn giản, phụ huynh đến, giáo viên dẫn trẻ ra. Mọi người bình thản trao đổi vài câu rồi lại vội vã trở về với cuộc sống của riêng mình. Nhưng hôm nay khác, một vài phụ huynh nói rằng họ đã nhận ra một chiếc xe quen thuộc đỗ bên đường. Có người nhìn thoáng thôi cũng nhận ra dáng người thanh mảnh, mái tóc buộc gọn, chiếc áo khoác giản dị nhưng toát lên khí chất đặc biệt. Triệu Lệ Dĩnh, không trang điểm đậm, không quần áo sang chảnh, không vệ sĩ vây quanh, chỉ là một người mẹ vô cùng bình dị và yên tĩnh. Cô đứng trước cổng trường, hơi khom người nhìn vào trong như đang tìm bóng dáng con trai. Ánh nắng chiều chiếu nhẹ lên gương mặt cô, khiến đôi mắt cô càng sáng và hiền hơn bình thường. Nếu không phải là minh tinh nổi tiếng, người ta hẳn sẽ nghĩ cô chỉ là một bà mẹ trẻ bất kỳ đang đợi con sau giờ học. Nhưng bất ngờ hơn cả,